Happy Tree là dòng phân phức hợp cao cấp thế hệ mới của công ty phân bón Hiệp Thanh. Happy Tree 55 giúp cây phóng đọt, cơi to, nhiều chồi. Happy Tree 48 giúp cây ra bông đồng loạt, tỷ lệ đồng trái nhiều. Happy Tree 40 giúp trái lớn đều, chắc trái, chắc hạt, nặng ký. Happy Tree là dòng sản phẩm với nguyên liệu hàng đầu châu Âu. Cây trồng sử dụng phân bón Happy Tree năng suất cao, trúng lớn, lời to. Happy Tree, hoa trái tốt tươi. Chào mừng quý bà con đến với chương trình Niềm vui nhà nông do công ty phân bón Hiệp Thanh tài trợ. Kính thưa quý bà con, thì tôi đang hiện diện tại một vườn bưởi năm Goi. Thì vườn bưởi này đã trên 15 năm tuổi. Như quý bà con biết thì cái giai đoạn cây bưởi thì khi mà nó ra cái đọt non, tược non như thế này thì rất dễ một tình trạng đó chính là bị sâu dễ bùa tấn công. Nếu như mà cái đọt non này nó ra, mình mà không bảo vệ cái đọt non này thì cái lá bưởi nó sẽ bị sâu dễ bùa đây, như thế này đây. Đây. Thì nó sẽ tấn công vào cái lá non và cái lá non sẽ bị mất diệp lục tố. Để bảo vệ được cái đọt non này thì bên công ty Hiệp Thanh có một sản phẩm đưa ra ngoài thị trường, đó chính là sản phẩm thuốc trừ sâu. Bà con có thể sử dụng sản phẩm Tornado của công ty Hiệp Thanh pha với liều lượng 25cc cho bình 25 lít, phun 2 lần để bảo vệ đọt non cách nhau 15 ngày. Thì nếu như mà cái đọt non này mà không được bảo vệ thì cái cây rất khó để có thể cho năng suất cao và phát triển tốt. Thì sản phẩm Tornado sẽ đồng hành với bà con trong cái thời gian mà cây bưởi nó ra đọt non như thế này. Chúc bà con có vụ mùa bội thu. Hiệp Thanh tăng nhanh năng suất,